Top 9 phim Hoa ngữ có view cao nhất TikTok năm 2024, giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Can Tân có thứ hạng thấp nhất trong bảng, thua cả dự án do Dương Tử, Đàm Tùng Vận đóng. Danh sách tổng hợp lượt view của các bộ phim Hoa ngữ năm 2024 cao nhất TikTok đã chính thức được hé lộ mới đây. 9 tác phẩm xuất hiện trong bảng đều là những dự án ăn khách, từng khuấy đảo màn ảnh nhỏ suốt thời gian qua như Em đẹp hơn cả ánh sao, Giữ Phượng Hành, Giữa cơn bão tuyết, Mặc Vũ Vân Gian. 9. Giữ Phượng Hành dù được Cnet đón nhận nồng nhiệt, gặt hái hết thành tích này đến thành tích khác, nhưng ở nước ngoài, bộ phim đánh dấu màn tái hợp giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân vẫn kém sức hút hơn đôi chút. Giữ Phượng Hành đang có 287 triệu lượt xem trên TikTok, đứng cuối bảng thống kê. 8. Thừa Hoan Ký do Dương Tử Hứa Khải chủ diễn xếp hạng 8 với 302 triệu lượt xem. 7. Mặc Vũ Vân Gian của Ngô Cẩn Ngôn và Vương Tinh Việt xứng đáng là Hắc Mã 2024, phim lên sóng trong âm thầm, không quá được săn đón tới cuối cùng lại gặt hái được nhiều thành tích tốt dù đụng độ. Kịch Vương, Khánh Dư Niên 2. Phim đang có 365 triệu view trên TikTok. 6. Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chính thức lên sóng từ đầu tháng 7 và chỉ mới hạ màn cách đây ít ngày. Thế nhưng phim đã nhanh chóng leo thẳng vào top 9 tác phẩm có view cao nhất TikTok nửa đầu 2024, cụ thể là 409 triệu view. Qua đó phần nào thấy được sức nóng của Em đẹp hơn cả ánh sao thời điểm hiện tại. 5. Trạch Quỹ Đạo không cần quảng bá rầm rộ vẫn thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả. Phim của Lâm Nhất và Lưu Hạo Tồn có tổng lượt xem theo thống kê là 579 triệu. 4. Thần ẩn của Triệu Lộ Tư, hợp tác cùng Vương An Vũ thực tế lên sóng từ cuối 2023, nhưng kỳ nhiệt bá của phim vẫn được duy trì đến đầu 2024. Thế nên, Thần ẩn vẫn nằm trong danh sách các dự án lên sóng của năm nay. Trên TikTok phim đang có 636 triệu view, không chênh lệch quá lớn so với hạng 3. 3. Giữa cơn bão tuyết đánh dấu màn hợp tác giữa Triệu Kim Mạch và Ngô Lỗi. Câu chuyện tình yêu ngọt hơn kẹo đường của cặp đôi chính từng là đề tài thảo luận sôi nổi trên các diễn đàn suốt thời gian phim chiếu. Theo thống kê, Giữa cơn bão tuyết có tổng lượt view trên TikTok là 640 triệu view. 2. Đừng rung động vì anh do Lâm Nhất và Châu Dã chủ diễn đạt 755 triệu view. Từ đầu năm 2024, Youku có vẻ tương đối ăn nên làm ra khi có không ít dự án của nền tảng này lọt vào BXS, bao gồm cả ngôi vị quán quân lẫn Á quân. 1. Anh cũng có ngày này của Trần Tinh Húc và Trương Nhược Nam thu về 847 triệu view, cũng là bộ phim được ghi nhận có lượt xem cao nhất 2024 tính đến hiện tại. Bản tin 02, các sao Hoa ngữ được yêu thích nhất quốc tế. Danh sách những sao Hoa ngữ được yêu thích nhất tại trường quốc tế do một trang web nước ngoài thống kê mới đây đang thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng. Góp mặt trong BXS đều là các tiểu sinh, tiểu hoa nổi bật tại làng giải trí Trung hiện nay như Đàm Tùng Vận, Tiêu Chiến, Hứa Khải, Bạch Lộc, Triệu Lộ Tư. Triệu Lộ Tư bỏ lỡ ngôi đầu bảng. Dựa trên kết quả được công bố, mỹ nhân vụng trộm không thể giấu Triệu Lộ Tư, người được mệnh danh là con cưng quốc tế, lần này lại đạt thứ hạng khá khiêm tốn, xếp ở vị trí 4. Ở những BXS trước, Triệu Lộ Tư hầu hết đều chiếm giữ ngôi đầu hoặc cùng lắm là hạng 2, hiếm khi Thánh Xuyên không out khỏi top 3. Cách đây ít ngày, ngôi sao Tinh Hán Sán Lạn đã được công nhận là sao Hoa ngữ đầu tiên đạt thành tích 12 tỷ view trên TikTok, một trong những nền tảng xã hội lớn nhất toàn cầu, và tính đến lúc này vẫn chưa có ai vượt qua được Triệu Lộ Tư. Hứa Khải vượt mặt Bạch Lộc, Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư. Bạch Lộc và Tiêu Chiến lần lượt xếp hạng 2 và 3 trong BXS, nhường ngôi quán quân cho
cho vị tổng tài đang gây sốt màn ảnh nhỏ và khắp cõi mạng thời gian qua. Hàn Đình, Hứa Khải. Phần thể hiện của Hứa Khải khi hóa thân vào vai Hàn Đình ở Em đẹp hơn cả ánh sao nhận được vô số lời tán thưởng từ công chúng. Tại Việt Nam, nhân vật này cũng đặc biệt được săn đón, cùng với đó là độ thảo luận cực cao. Có Hứa Khải đương nhiên không thể thiếu tình màn ảnh của anh Đàm Tùng Vận, người đã góp công lớn giúp phim mang về nhiều thành tích tốt. Tuy chênh lệch về tuổi tác, nhưng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận được nhận xét có chemistry tốt, xứng đôi vừa lứa. Ngoài một số sao Hoa ngữ kể trên, trong BXS còn gọi tên Châu Dã, Vương Nhất Bác, Đàn Kiện Thứ, Vương Hạc Đệ, Mỹ Nam vụng trộm không thể giấu Trần Chiết Viễn lần lượt đứng ở vị trí 4 đến 5. Đàm Tùng Vận có thứ hạng thấp nhất trong BXS, trái ngược hoàn toàn với Hứa Khải. Tiêu Chiến tuy không giành được top 1 sao chung được yêu thích nhất quốc tế, nhưng xếp hạng của anh tính riêng tại Trung Quốc lại dẫn đầu, coi như cũng được an ủi phần nào. Top 10 sao chung được yêu thích nhất quốc tế: 1. Hứa Khải, 2. Bạch Lộc, 3. Tiêu Chiến, 4. Triệu Lộ Tư, 5. Châu Dã, 6. Vương Nhất Bác, 7. Đàn Kiện Thứ, 8. Vương Hạc Đệ, 9. Trần Chiết Viễn, 10. Đàm Tùng Vận,